ca khúc của Trịnh Công Sơn vang, ca khúc Nắng Thủy Tinh. Như Nắng đã chia sẻ từ trước, Trịnh Công Sơn rất có ý thức trong việc dùng từ ngữ. Cái tựa đề là Thủy Tinh, rồi Mưa Hồng là những từ rất lạ. Và theo như Trịnh giải thích, thì Nắng Thủy Tinh ở đây chính là nắng vào thời điểm giao thoa giữa mưa và nắng, tạo ra vầng ánh sáng long lanh trên những hàng long đảo ở Huế. Và Nắng Thủy Tinh sẽ được chị Thu Hà trình bày. Xin mời chị Thu Hà. Chiều đã đi vào vườn bóng em.
1.000 cây.